Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Hôm nay chúng ta có một tin rất hot và mình tin đây là điều mà các bạn fan đang vô cùng chờ đón. Đó chính là lịch công chiếu phần tiếp theo của bộ phim Tinh Thần Biến, một trong những bộ phim vô cùng ăn khách trên toàn thế giới. Và với phần 5 của bộ phim, lịch công chiếu cũng có một chút thay đổi. Trong khi những phần trước được công chiếu vào Chủ nhật, thì ở phần 5 này, lịch chiếu chính thức của phim sẽ là vào thứ Hai hàng tuần. Ngày khởi chiếu đầu tiên sẽ vào ngày 26 tháng 12 năm 2022 với 28 tập phim. Trong đó, ngày đầu tiên sẽ công chiếu 2 tập và các tuần sau đó sẽ có một tập xuyên suốt chiều dài 28 tập phim với thời lượng mỗi tập là 20 phút. Và mở đầu phần 5 này, Tần Vũ sẽ khởi đầu ở một server mới, đó chính là Tiên Ma Yêu Giới. Tiếp theo, sau khi đặt chân tới nơi đây, Tần Vũ đã gặp được Liễu Hàn Thư, một tên phế vật ở tại Liễu Gia, một thế lực lớn tại Phong Nguyệt Tinh. Tuy nhiên, khi trò chuyện cùng người này và biết được quá khứ và hoàn cảnh của hắn ta, Tần Vũ cuối cùng cũng đã thu nhận Liễu Hàn Thư làm đệ tử. Và nhờ có sự giúp đỡ của Tần Vũ, tốc độ tu luyện của Liễu Hàn Thư cũng ngày một gia tăng. Bởi vậy, hắn ta đã đủ sức để giao thủ với các thiên tài trong tộc của mình. Thời gian trôi qua, trong cuộc chiến giữa tam đại gia tộc tại Phong Nguyệt Tinh vì lợi ích của mình và cả đệ tử, thế nên Tần Vũ đã cùng Liễu Hàn Thư tham gia vào cuộc tranh đoạt quyền khống chế tống trận giữa tam đại gia tộc. Và tới cuối cùng, trong trận chiến đó, dưới sự giúp đỡ của Tần Vũ, Liễu Gia đã chiến thắng được Nghiêm Gia và lấy mạng được gia chủ của bọn họ. Tuy nhiên, gia chủ của Nghiêm Gia lại có chút quan hệ với Vũ Hoàng, bởi vậy tin tức về Tần Vũ và Vạn Thú Phổ cùng Mê Thần Đồ cũng bị phát hiện. Chính vì thế, rất nhanh, Vũ Hoàng đã cho người đi tìm tung tích của Tần Vũ. Và chỉ sau khoảng thời gian ngắn, tin tức Tần Vũ đang ở Liễu Gia cũng bị phát hiện. Rất nhanh, đám tay sai của Vũ Hoàng đã yêu cầu Liễu Gia phải giữ chân Tần Vũ lại. Bởi vậy, người của Liễu Gia cũng không dám làm trái. Tuy nhiên, với sự nhạy bén của mình, Liễu Hàn Thư cũng rất nhanh đã phát hiện ra điểm không đúng. Mặc dù vậy, hắn ta vẫn không có cách nào cảnh báo cho Tần Vũ biết về chuyện này. Tới cuối cùng, chỉ còn một cách, Liễu Hàn Thư đã quyết định hy sinh bản thân mình. Và cũng nhờ vậy, rất nhanh, Tần Vũ đã cảm nhận được chuyện không hay xảy đến. Cũng chính vì vậy, anh ấy cũng liền quay trở lại Liễu Gia. Tuy nhiên, khi Tần Vũ quay lại, Liễu Hàn Thư chỉ còn là cái xác không hồn mà thôi. Cũng bởi chuyện này, Tần Vũ đã rất phẫn nộ. Để rồi sau đó, một cuộc chiến giữa Tần Vũ và đám tay chân của Vũ Hoàng đã nổ ra. Và sau một hồi giao chiến, Tần Vũ rất nhanh đã yếu thế. Cũng bởi vậy, anh ấy liền lấy ra Vạn Thú Phổ và thả ra vô số yêu thú, khiến đám người ở đây gần như bị tiêu diệt toàn bộ. Và cũng vì chuyện này, Tần Vũ đã bị Vũ Hoàng truy sát hết sức ác liệt. Tuy nhiên, sau một hồi truy đuổi, Vũ Hoàng vẫn để Tần Vũ chạy thoát. Thế nhưng, thông tin Tần Vũ chạy tới Lam Hỏa Tinh cũng rất nhanh bị phát hiện. Tuy vậy, nơi đây quá rộng lớn, bởi vậy, Vũ Hoàng dù cho xới tung nơi này lên cũng không tìm thấy được Tần Vũ. Và cuối cùng, trong lúc cay cú, hắn đã quyết định hủy luôn cả Lam Hỏa Tinh để diệt Tần Vũ. Tuy nhiên, cho dù là như vậy, Tần Vũ vẫn không bỏ mạng dễ dàng như vậy. Rất nhanh, anh ấy đã quay trở lại và chiến đấu với đám người Vũ Hoàng tại Tiên Ma Yêu Giới. Không chỉ vậy, trong trận chiến đó, hai vị huynh đệ tốt là Phi Phí và Hắc Vũ cũng quay trở lại. Điều này làm Tần Vũ được trợ giúp rất nhiều. Đây có thể nói là cuộc đại chiến hết sức mãn nhãn, kết thúc phần 5 đầy căng thẳng. Và cũng bởi vì nội dung chính vô cùng hấp dẫn như vậy, trong phần 5 này, chúng ta sẽ được chứng kiến sự xuất hiện của rất nhiều những nhân vật mới với sức mạnh vô cùng kinh khủng. Hơn nữa, những nhân vật mới họ cũng được tạo hình vô cùng đẹp đẽ và bắt mắt, đặc biệt là những mỹ nhân vô cùng xinh đẹp. Và tất nhiên, trong phần 5 này, một thứ không thể thiếu đó chính là những màn combat vô cùng đỉnh cao tựa long tranh hổ đấu với chất lượng kỹ xảo và đồ họa vô cùng đẹp mắt. Hầu như mỗi tập phim lại một lần giao chiến, điều này khiến các fan hâm mộ nghe xong cũng không khỏi vui sướng. Theo sự đánh giá của mình, với việc được nâng cấp về mặt kỹ xảo, thêm vào đó là rất nhiều mỹ nhân xinh đẹp cùng thời lượng phim lên đến 20 phút, Tinh Thần Biến dự kiến sẽ là món ăn tinh thần không thể thiếu trong ngày thứ Hai hàng tuần, đúng không các bạn? Và tất nhiên, một bộ phim cực hay như vậy thì mình sẽ không quên review từng tập của bộ phim một cách đầy đủ, chi tiết nhất cho mọi người cùng xem. Bởi vậy, các bạn hãy theo dõi kênh để xem review chi tiết những tập tiếp theo của Tinh Thần Biến nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.